Ngày bầu cử là ngày 23 tháng 5 thì trời mưa cả ngày. Mình và bạn mình là đội mưa. Thì may là nhà mình cách không xa điểm bầu cử cho lắm. Sau đó thì mình cầm thẻ cử tri của mình vào. Lần lượt vào quầy thì họ không kiểm tra chứng minh nhân dân của mình nhá. Nên cũng không có kiểm tra xem mình có phải là người trên cái thẻ cử tri này hay không. Mình nhớ là đi máy bay họ còn kiểm tra gắt hơn thế này. Tất cả mọi người, Linh đã quay trở lại. Vừa rồi thì là lần đầu tiên mình tham gia bầu cử quốc hội ở Việt Nam. Vì 10 năm qua thì mình đã sinh sống ở nước ngoài, và Việt Nam thì không có cái cơ chế cho người Việt ở nước ngoài tham gia bầu cử. Cái kỳ bầu cử 2021 ở Việt Nam thì nó hơi đặc biệt hơn một chút. Vì đây là cuộc bầu cử duy nhất mà người dân cử tri Việt Nam có thể tham gia 5 năm một lần. Nó rơi vào thời điểm mà mình đang học thi khá là căng thẳng và dịch Covid nó đang quay trở lại Việt Nam, cho nên là việc theo dõi nó cũng hơi vất vả trong việc tham gia sự kiện cũng như tìm kiếm thông tin. Vận động tranh cử ở Hoa Kỳ cũng như ở phương Tây thì nó khá là rõ ràng là họ có thể ra tranh cử, có những cái biểu ngữ xuống đường vận động, hay là có những cuộc tranh biện với nhau giữa các ứng cử viên. Mọi người có thể xem thêm cái clip mà mình nói về cái bộ phim Knock Down the House ở đây, thì mình có nói rất kỹ rằng là ứng cử và tranh cử vào Hạ viện và Thượng viện của Hoa Kỳ thì như thế nào. Nhưng mà ở Việt Nam thì vận động bầu cử ở Việt Nam nó rất là nó chỉ có bao gồm hai thứ, đó là truyền thông các thông tin tiểu sử này, và chương trình hành động của các ứng cử viên là sẽ được đăng trên báo cũng như là trên các đài truyền hình hay là trang web của chính quyền địa phương. Hai là họ sẽ đến gặp dân ở những cái cuộc gọi là hội nghị tiếp xúc cử tri tại địa phương đấy, sẽ tổ chức ở một số nơi trong cái khu vực bầu cử đấy. Thì cái khu vực quận của mình đợt này ấy, là đáng lẽ có 3 cuộc tiếp xúc cử tri, nhưng mà vì họ nói là vì lý do dịch Covid cho nên là họ gộp lại là một buổi trực tuyến, nhưng mà sẽ có đầu cầu là ở tại một địa điểm. Thì khi mà mình nhận được cái thông tin là nó đang diễn ra đấy thì mình nhận được khá là trễ, cho nên là khi mà mình đến thì nó đã diễn ra được khoảng 30 đến 45 phút rồi. Nhưng mà mình vẫn nghĩ là thôi vớt vát đến đâu rồi hay đến đấy, bởi vì là một cử tri với tư cách cử tri thì mình vẫn rất muốn được một cái cơ hội là lắng nghe những cái người ứng cử viên đấy. Nhưng mà khi mà mình chuẩn bị chạy vào thì cái người bảo vệ hay dân phòng đấy họ chặn mình lại, họ bảo là cháu đi đâu, thì mình nói là cháu muốn vào coi cái hội nghị tiếp xúc cử tri. Thì họ hỏi mình là mình có giấy mời không, thì mình nói là theo quy định thì cháu đâu cần có giấy mời để vào đâu. Thì họ bảo là đúng là không có giấy mời, nhưng mà đây là quy định mới, thông báo mới vì dịch, cho nên là mình cần phải có giấy mời thì mình mới được vào. Thì mình mới hỏi rằng thế thì các chú có thể cho biết đấy là công văn nào, dựa trên thông báo nào mà là bây giờ các cử tri phải có giấy mời thì mới được vào cái hội nghị tiếp xúc cử tri này hay không. Thì họ không trả lời được. Thì lúc sau đó thì có một người nói với mình rằng là cũng có thể là vì cái quy định là không cho phép tụ tập quá đông người vì thời điểm dịch đấy. Nhưng mà lý do họ không cho mình vào là vì không có giấy mời, chứ không phải là vì quá số lượng người tham gia. Và đấy là cuộc hội nghị tiếp xúc cử tri duy nhất của khu vực quận mình luôn, cho nên là mình cũng không còn cơ hội nào khác. Về mình quyết định là sẽ nghiên cứu cái chương trình hành động của họ, cũng như là sẽ search Google tên từng người. Rồi cái việc tìm chương trình hành động của họ nghe đơn giản vậy chứ thực ra rất là khó. Mình tìm tiểu sử ứng cử viên rồi cũng như chương trình hành động của các ứng cử viên. Rồi đây nhé, tiểu sử ứng cử viên đại biểu quốc hội. Ok, nào xem. Đây là cái trang tin mình đọc rồi. Vào thẳng đơn vị bầu cử xem nào. Ở đây có này. Nhưng mà đây là Thường Tín Hà Nội, Ninh Bình. Rất là khó. Mình nghĩ là nếu mà một người dân bình thường chỉ biết dùng internet ở cấp độ cơ bản thì không biết làm thế nào để họ có thể. Sau đó thì mình có được nhận được một cái file thông tin về cái chương trình hành động của các ứng cử viên này. Mình sẽ đọc một số cái chương trình hành động cho mọi người xem luôn. Trước hết tôi sẽ luôn gần gũi, gắn bó mật thiết, lắng nghe, tìm hiểu nguyện vọng của cử tri, tích cực phản ánh, giám sát việc giải quyết các vấn đề mà nhân dân kiến nghị với Quốc hội, các cấp, các ngành. Chịu sự giám sát và báo cáo trước cử tri về việc thực hiện nhiệm vụ đại biểu của mình. Đây cũng là thực hiện lời dạy của Chủ tịch Hồ Chí Minh với các cán bộ tòa án: gần dân, hiểu dân, giúp dân, học dân. Tôi sẽ tích cực tham gia xây dựng pháp luật, là kiên quyết đấu tranh phòng chống tham nhũng, loại bỏ những hành vi hành dân, hách dịch, cửa quyền, đổi mới thủ tục hành chính tư pháp, tạo thuận lợi cho người dân tiếp cận công lý. Nghe cũng good đấy. Rồi một ứng cử viên khác
Thứ nhất, luôn đặt lợi ích chung lên trên hết. Bản thân không ngừng giữ gìn phẩm chất đạo đức lối sống, thực hiện tốt nhiệm vụ do Đảng, nhà nước và nhân dân giao phó, với phương châm do dân vì dân và chịu sự giám sát của nhân dân. Tôi nỗ lực làm tốt vai trò nhiệm vụ của đại biểu Quốc hội, thường xuyên giữ mối liên hệ mật thiết với nhân dân qua các buổi tiếp xúc cử tri, đi cơ sở lắng nghe ý kiến, chia sẻ tâm tư, nguyện vọng, kiến nghị của cử tri, phản ánh kịp thời đến Quốc hội những tâm tư, nguyện vọng chính đáng. Trời ơi, cảm giác như là copy and paste những cái từ lặp lại vậy đó. Thì nói chung là nó rất là chung như vậy. Trừ khi là mình có thêm cơ hội chất vấn hoặc là trực tiếp trao đổi với những người ứng cử viên này. Chứ còn lại thì nhìn qua một cái hồ sơ, rồi nhìn cái khuôn mặt của họ, rồi tiểu sử của họ và chương trình hành động thì mình cảm thấy nó không đủ để ra quyết định rằng là cái người này sẽ là người có thể là đại diện cho tôi, được tôi ủy quyền để mà xuất hiện trước Quốc hội, thay tôi nói lên tiếng nói. Ngày bầu cử là ngày 23 tháng 5 thì trưa hôm đó là mình vừa làm xong bài tập luôn. Trời mưa cả ngày, mình và bạn mình là đội mưa. Thì may là nhà mình cách không xa điểm bầu cử cho lắm. Ôi, trông dễ thương nhỉ? Đến nơi thì mình thấy đa phần những người tham gia tổ chức bầu cử là các cô chú cũng khá là lớn tuổi rồi. Mình đoán là họ ở trong kiểu mặt trận tổ quốc, các kiểu hội phụ nữ, hội cựu chiến binh gì đấy. Có vài người trẻ như là kiểu mấy bạn dân quân thôi, cũng khá là vắng. Thì mọi người nói chung là cũng nhiệt tình, bảo là cháu có thể cất dù ở đây này, rồi cháu cho xem thẻ cử tri, rồi kiểm tra khai báo y tế. Sau đó thì mình cầm thẻ cử tri của mình vào, lần lượt vào quầy thì họ không kiểm tra chứng minh nhân dân của mình nhá. Cũng không có kiểm tra xem mình có phải là người trên cái thẻ cử tri này hay không. Mình nhớ là đi máy bay họ còn kiểm tra gắt hơn thế này. Mà cái thẻ cử tri thì nó không có dán hình gì cả, nó không có dán hình hít gì cả. Và nó cũng không có số chứng minh nhân dân luôn, nó chỉ có số thẻ cử tri thôi. Và khi mình nhận cái thẻ cử tri này, nó chỉ ghi là khu vực bỏ phiếu số mấy thôi, chứ nó không có ghi rằng là cái địa điểm bỏ phiếu là ở đâu. Mình phải lên tra Google khu vực bỏ phiếu số 3 ở quận đấy, không có. Mình phải ghi rằng là khu vực bỏ phiếu số 3, phường nào, quận nào, đơn vị bỏ phiếu số mấy thì nó mới hiện ra cái danh sách là cái nơi cụ thể để mình đến đi bầu. Chứ không thì mình cũng không biết là mình đi bầu ở đâu luôn. Cái thẻ cử tri thì nó không ghi. Thậm chí là cái thẻ cử tri của đứa bạn mình là bị sai ngày tháng năm sinh luôn mà cũng chả sao cả. Thì đến đấy thì họ chỉ kiểm tra xem cái số thẻ cử tri đấy nó có trùng khớp trong cái danh sách đã cung cấp thẻ cử tri hay không. Sau đó họ phát cho mỗi đứa tụi mình 2 cái lá phiếu. Một là cái lá phiếu Hội đồng Nhân dân và một cái lá phiếu đại biểu Quốc hội. Khá là thú vị nhá. Tức là ở trên cái phiếu bầu cử này thì nó cũng có ghi là tổ bầu cử số mấy. Nó không ghi ngày bầu cử. Nó không có cái mã barcode hay là cái mã ID hay số gì cả. Mình không biết là họ làm sao để họ kiểm soát được là tổng số phiếu bầu họ in ra là bao nhiêu, rồi phiếu nào bị thất lạc, phiếu nào bị hỏng. Bởi vì nó không có mã code, nó không có số đánh số thứ tự là 1, 2, 3, 4 hay gì cả. Sau đó là họ chỉ tụi mình vào buồng, thì mỗi cái buồng thì nó chia ra làm cái gian và đằng sau nó có cái rèm. Thì mình thấy là cũng ok, cũng tương đối kín. Và phía trong cái buồng thì họ có dán 2 cái danh sách, là một là danh sách ứng cử viên Hội đồng Nhân dân và một cái danh sách là ứng cử viên đại biểu Quốc hội này. Trong đó thì không có chương trình hành động gì cả, nói chung là nó chỉ có tên, tiểu sử, ngày tháng năm sinh và chức vụ này kia thôi, còn ngày vào đảng đó. Vì thời gian qua mình học quá là bận ấy, cho nên là mình vẫn cảm thấy rất là mơ hồ khi mà mình ngồi trước cái danh sách 10 người như thế này, nên là mình quyết định là Google tên từng người, đặc biệt là trong những người ứng cử viên đại biểu Quốc hội. Xong rồi mình mới phát hiện ra là một người là đã từng bị thiếu sót, sai phạm liên quan đến ngành và lĩnh vực phụ trách, cụ thể là liên quan đến việc sử dụng nguồn kinh phí ngân sách nhà nước. Mình gạch người đó đây. Nói chung thì cái tiêu chí của bầu của mình thì mình cũng nghĩ là ok, mình sẽ ủng hộ những người trẻ. Vì mình nghĩ rằng là nó cũng phải phản ánh đúng cái dân số Việt Nam bây giờ là dân số trẻ, dân số đang lao động, là họ là đại diện cho thế hệ trẻ của tụi mình. Và mình cũng sẽ có một chút sự ưu tiên cho những người ngoài đảng, và một chút ưu tiên cho những người là phụ nữ hoặc là dân tộc, hoặc làm những cái công việc nó đặc thù, nó không phải trong nhà nước. Thì bởi vì mình cảm thấy là Quốc hội cần phải có cái sự đa dạng hơn về cái người đại diện cho tiếng nói của người dân, nên thành ra là mình ngồi trong đó khá là lâu. Bạn mình thì bầu xong và ra trước, thì sau đó mới kể cho mình rằng lúc mà mình ngồi trong đó thì một ông chú cũng cứ lâu lâu lại ngó vô buồng của mình, hỏi xem là sao mình lại xem điện thoại, rồi mình làm gì trong đó mà lâu thế. Mình nghĩ rằng là có gì sao đâu chứ, 5 năm mới bầu một lần, và hôm đấy rất là vắng, mình không có chiếm buồng đấy của bất kỳ ai cả.
Sau khi gạch xong một số cái tên mình cảm thấy là không hài lòng thì mình gấp lá phiếu lại cẩn thận, khỏi buồng và cho cái lá phiếu đấy. Thì nó có hai cái thùng phiếu khá là rõ ràng, một thùng màu xanh, một thùng màu đỏ. Thì thùng lá phiếu màu xanh thì cho vào thùng màu xanh, lá phiếu màu hồng cho vào thùng màu đỏ. Vừa mới bỏ xuống quay lưng lại là để một anh chàng ấy ngồi ngay đấy, ngồi lắc lư đằng sau bức tường ấy, cầm sẵn cái chai xịt nước rửa tay. Thì ok, cũng khá là chu đáo, mỗi tội ngồi hơi gần thôi. Bầu xong mình đi ra cái quầy ngược lại thì có một cái cô đang cầm sẵn cái thẻ cử tri của mình, chỉ đợi mình đi ra thôi để họ cụp cái dấu là đã bỏ phiếu vào. Thì đấy, thế là xong. Thôi đi bỏ phiếu, thời gian đi bỏ phiếu chắc tổng cộng 10 đến 15 phút, bởi vì mình cũng ngồi trong đấy khá lâu. Mình nghĩ là đây là cuộc bầu cử mà thế hệ 9X, thế hệ millennial của mình quan tâm khá là nhiều đấy. Tại vì thế hệ tụi mình bây giờ thì là đã đi làm ít nhất một vài năm, đã lập gia đình, có con cái, có 1 hoặc 2 bằng cấp rồi, đã quan tâm đến những vấn đề chính trị xã hội nhiều hơn. Cho nên là mình thấy là mọi người chia sẻ rất là nhiều cái kinh nghiệm, cái trải nghiệm đi bầu của họ. Có một người bạn chia sẻ với mình rằng là họ từ chối đi bầu, thì tự dưng có vào buổi tối thì tự dưng có người đến nhà xin thẻ cử tri của họ. Tất nhiên là cái người bạn đấy từ chối. Cũng thấy là nực cười, tại vì tự nhiên đi thu lại thẻ cử tri làm gì. Một người khác thì nói rằng là họ đang đi công tác thì ở nhà có ông tổ trưởng tổ dân phố bầu thay cho luôn. What? Đó là vi phạm pháp luật đấy. Tại vì trong luật bầu cử là cấm bầu thay bầu hộ nhá. Thì mình không hiểu. Vì mình theo dõi tin tức bầu cử trên mạng xã hội thì mình mới thấy một cái clip này của đài VTC. Hôm nay, hơn 69 triệu cử tri Việt Nam sẽ thực hiện quyền và trách nhiệm công dân. Mọi người thấy có vấn đề gì đâu? Đây chính là lá phiếu, đó chính là cái lá phiếu mà mình nói từ nãy giờ đó. Cái người cử tri dân tộc này họ gạch tên ứng cử viên giữa thanh thiên bạch nhật vậy á. Xung quanh là không có gì hết, không có một cái buồng, không có cái gì để che hết á, mà rồi cái camera thì chỉ thẳng vào cái lá phiếu vậy đó. Như thế này là rõ ràng vi phạm cái khoản 5 điều 69 của luật bầu cử rồi. Khi cử tri viết phiếu bầu, không ai được xem, kể cả thành viên tổ bầu cử. Và khác với lại bầu cử ở Mỹ, đó là ở bầu cử Việt Nam, tức là bầu cử Việt Nam thì cử tri không được phép ở lại giám sát, chỉ có ứng cử viên này hoặc là cơ quan đại diện ứng cử viên và một số người dân đáng tin cậy được gọi là giao trách nhiệm giám sát thôi. Cho nên là mọi niềm tin là phải đặt vào Đảng và Nhà nước thôi, không còn cách nào khác. Thì theo như kế hoạch là dự báo vào ngày 2 tháng 6, 10 ngày sau ngày bầu cử thì sẽ có kết quả đại biểu Hội đồng Nhân dân, và 20 ngày sau khi ngày bầu cử thì vào ngày 12 tháng 6 thì sẽ có kết quả đại biểu Quốc hội. Và dù kết quả thế nào thì mình cũng mong là ai trở thành đại biểu Quốc hội thì nhớ một điều rằng là họ được ai ủy quyền và họ đại diện cho ai khi họ bước vào cái tòa nhà Quốc hội đấy. Còn tóm lại thì nói về bầu cử ở Việt Nam thì nói cả ngày không hết. Có rất là nhiều chuyện thú vị mà mình nghĩ là mình vẫn đang tìm hiểu dần dần khi mà mình mới về Việt Nam. Nhưng mà đấy, thì cái đấy sẽ dành cho một dịp khác. Và vì vậy thì xin hẹn gặp lại mọi người trong video sau nhé. Bye bye. Hội đồng bầu cử quốc gia đề nghị cử tri cả nước đi bầu cử vào ngày 23 tháng 5 năm 2021.